Chào mừng các bạn đã đến với Vietnam Innovator mùa 3. Tôi là Miro Nguyễn và host của chương trình. Ngày hôm nay thì tôi đã mời được một bạn thân, cũng là một đồng nghiệp và cũng là một người có một cái chức vụ rất là lạ, là bạn Linh Nguyễn, hiện nay đang là Founder in Residence của công ty NFQ Asia. Linh thì đã một thời gian dài học tập và làm việc ở bên Đức và quay trở lại Việt Nam để tham gia vào cái thị trường lao động và tham gia vào những cái dự án mới. Xin chào Linh. Xin chào Miro, xin chào các bạn của Vietnam Innovator mùa thứ 3. Trước khi chúng ta nói về công ty và nói về cái gọi là cái chức vụ hơi lạ kỳ lạ của bạn, thì bạn có thể chia sẻ về cái background của bạn như thế nào? Ngày xưa vì sao sang bên Đức học và vì sao, lý do gì lại quay trở lại Việt Nam? Ngày xưa thì tôi cũng như những người khác là rất là có ước mơ là đi ra nước ngoài để được học tập, để được trải nghiệm những cái education của thế giới. Sau đó thì tôi cũng đã tìm hiểu và đi sang Đức để học tập. Học tập sau một thời gian thì dĩ nhiên là mình sẽ cần thêm những cái kinh nghiệm trước khi mà mong muốn là trở lại đất nước để cống hiến. Cho nên là tôi đã ở lại nước Đức và làm việc hơn 10 năm ở đó. Thì tôi thì bắt đầu từ là một developer, là một người coding. Sau đó dần dịch chuyển tới hướng đi là một nhà quản lý. Thế cái lý do gì thì quay trở lại Việt Nam, đang công việc tốt, đang trải nghiệm hay, thì tại sao lại quay lại Việt Nam? Cái lý do thì có rất là nhiều lý do, nhưng mà một trong những cái lý do mà quan trọng nhất đối với mình đó là ngay từ đầu khi mà mình đi ra nước ngoài học tập và làm việc thì mình luôn luôn mong muốn là để trở lại Việt Nam và cống hiến cho đất nước. Ngoài ra thì khi mà thị trường Việt Nam càng ngày càng phát triển thì có những cái cơ hội nó dần dần rõ ràng ra và nó lớn lên, thì cũng không còn nhiều cái lý do để mà níu kéo mình ở lại những cái đất nước như là Đức hay là những cái nước phát triển hơn nữa, mà mình thấy được ở Việt Nam còn có nhiều cái cơ hội hơn thế nữa, và đấy chính là cái lý do mà mình quyết định quay trở lại Việt Nam. Thế thì bây giờ nói về cái chức của bạn, tại vì là hôm trước là thấy khoe và thấy bắt đầu announce từ cái việc là trở thành founder in residence. Thế thì làm việc với tất cả các cái startup thì thường sẽ có là founder, sẽ có investor, rồi là sẽ có team thế này thế kia. Thế thì founder in residence là cái gì? Đầu tiên là cảm ơn bạn đã hỏi câu hỏi này. Tôi cảm ơn là bởi vì là rất nhiều người đã hỏi tôi câu hỏi này, mà ngay cả những cái đồng nghiệp của tôi ở trong công ty cũng hỏi cái câu hỏi này. Thì trước hết là muốn hỏi bạn là khi mà bạn nghe tới founder, cái chức vụ founder, thì những cái keyword nào liên quan đầu tiên bạn nghĩ đến? Nếu mà là thực tế không có kinh nghiệm làm founder lắm, nhưng mà nói chuyện với cả rất là nhiều founder khác nhau, thế thì chắc là sẽ đưa ra một số các cái keyword là: một là nó phải có một cái sự quyết tâm, quyết liệt. Cái số 2 nó sẽ liên quan đến phần tài chính. Số 3 nó sẽ liên quan đến cái phần team hoặc là co-founder của mình. Đấy thì chắc rằng là đó sẽ là những cái buzzword chính khi mà nói đến founder. Còn đối với mình ấy, thì khi nghe đến founder thì là mình sẽ nghĩ ngay đến là startup, là khởi nghiệp, là những dự án mới, táo bạo, đầy triển vọng. Thế nhưng mà đâu đó cũng có những cái sự cô đơn, những cái khó khăn trong tài chính trong thời gian ban đầu, rồi những cái rủi ro trong nghề nghiệp, và là những cái sự đánh đổi của bản thân cho cái sự nghiệp đó. Thì theo một cách ví von của riêng mình ấy, thì founder nó như là một cậu sinh viên tài năng mới ra trường và khởi nghiệp với đôi bàn tay trắng. Thì bây giờ là vẫn cách ví von đó, founder in residence là cũng là một cậu sinh viên tài năng, nhưng mà cậu này có điều kiện, như kiểu là sinh ra đã ở vạch đích rồi. Thế là cậu này khởi nghiệp nhưng mà được bố mẹ lo cho hết. Tất cả những cái gì cần, như là từ tài chính, nhân sự, cố vấn, kiến thức, nói chung là được lo cho hết. Thì founder in residence thì nói một cách đơn giản hơn đó, thì là bạn được trả tiền, có lương để trở thành một founder và khởi nghiệp. Thì để mà hiểu rõ hơn về cái vai trò của founder in residence trong tổ chức, cũng như là cái mục tiêu của nó, thì nó còn phụ thuộc vào là ai là người trả tiền lương cho bạn.
Thì ví dụ như là nếu cái người trả tiền lương cho bạn ấy là một tổ chức đầu tư mạo hiểm, hoặc là những cái tổ chức mà có những cái quỹ riêng để hỗ trợ khởi nghiệp, thì đầu tiên bạn sẽ là những mentor, bạn sẽ là những người cố vấn cho những co-founder ở trong lòng doanh nghiệp đó, với những cái kiến thức và những cái kinh nghiệm về startup của bạn, để mà thúc đẩy cái dự án khởi nghiệp tiến nhanh hơn và thành công hơn trong những cái milestone của nó. Ví dụ như là sẽ có những cái MVP đầu tiên, rồi raising fund Series A, Series B vân vân. Còn nếu cái người trả tiền cho bạn, tức là trả tiền lương cho bạn ấy, là một công ty hoặc một tổ chức, mà thường phải là những công ty và tổ chức gọi là fast growing, tức là phát triển rất là nhanh. Thì đây là trong trường hợp giống như là của tôi. Thì ở NFQ ấy, sau 7 năm từ quá trình thành lập cho đến tận bây giờ, thì chúng tôi đã có tới 5 office ở headquarter ở Sài Gòn, ở Đà Nẵng, ở Cần Thơ, ở Singapore, ở Bangkok, và sắp tới là còn ở Hà Nội, và thậm chí là đang còn tính đến những cái nước khác nằm ngoài cả châu Á nữa. Thì nếu mà là những cái đơn vị này đầu tư, thì bạn sẽ là những co-founder, là những cái leader ngay trong tổ chức đó. Và mình sẽ giúp những cái tổ chức đó để thành lập những cái công ty con, hoặc là những cái chi nhánh riêng. Rồi cùng với đó sẽ phát triển cái chi nhánh và công ty con đấy một cách độc lập, và dần dần là thoát dần ra sự ảnh hưởng của cái tổ chức và công ty mẹ. Thực ra là nếu mà nghe chia sẻ như vậy thì nó cũng không khác gì nhiều so với cả một người lao động đi làm việc theo giờ nhận lương. Thế thì cái tinh thần founder nó còn đang nằm ở những cái điểm nào công việc? Ví dụ công việc của bạn thì chỗ nào là cái chỗ founder và chỗ nào là chỗ người lao động? Thì đây cũng chính là cái sự khác biệt lớn nhất giữa founder in residence và founder truyền thống. Thì founder in residence và là cái sự khác biệt là cái đồng hành của cái nhà đầu tư và cái người founder, thì nó ở ngay những cái bước đi đầu tiên của cái sự khởi nghiệp. Những cái nhà đầu tư là họ sẽ phải đầu tư những cái chi phí cũng như là lương cho founder để mà họ có thể bắt đầu được cái dự án của họ. Thì về cơ bản nó cũng sẽ không mất đi bất kỳ một cái ý nghĩa nào của startup, của khởi nghiệp cả. Nó chỉ khác đúng là cái bước đi đầu tiên là cái sự đồng hành của nhà đầu tư với cả founder là nó ngay từ đầu. Nghe như vậy thì không biết là các yếu tố gì được đánh giá và được xem xét khi mà chọn một người founder in residence, thì những cái người đó nó phải profile như thế nào, background ra sao, kỹ năng là gì? Những cái người mà phù hợp cho cái vị trí này ấy, đầu tiên thì là những cái người mà có kinh nghiệm và có những cái kiến thức về khởi nghiệp. Thì như bạn cũng đã biết là khi mà khởi nghiệp, khi làm startup thì có rất là nhiều lý do để mà cái dự án, cái startup đó là không được thành công và tan rã. Và cũng có ngần đấy cái lý do để những cái người founder đó vẫn chưa có thể tiếp tục có được những cái dự án mới và khởi nghiệp mới. Thì trong cái khoảng cái thời gian này ấy, nếu mà họ cân nhắc để trở thành một founder in residence ấy, thì là một cái perfect match, là một cái không thể tuyệt vời hơn được. Cái người số 2 mà rất là hợp với cái vai trò này, đó là những nhà quản lý, là những người mà quản lý và định hướng cho những cái doanh nghiệp. Thế nhưng mà họ đâu đó là vẫn ở trong cái vị trí, trong một cái môi trường khá là cân bằng. Thì họ rất là ngại khi mà bước ra khỏi cái safe zone đó và họ để khởi nghiệp và làm những cái business riêng của họ. Thì với cái role là founder in residence ấy, thì nó cũng có rất là ít những cái rủi ro để so sánh với một founder truyền thống bình thường. Cho nên là họ cũng có thể là những người có thể consider để trở thành cái founder in residence. Tất cả những cái bạn kỹ sư hiện giờ đang làm ở trong những cái doanh nghiệp công nghệ lớn, mà họ tuy là không phải là chuyên đầu tư về khởi nghiệp, thế nhưng mà họ vẫn có những cái quỹ khởi nghiệp riêng hỗ trợ việc khởi nghiệp trong lòng cái doanh nghiệp đó.
thì tất cả những các bạn kỹ sư này thì đều có cái cơ hội để được đưa lên những cái ý kiến hoặc là giới thiệu những cái dự án của mình với những nhà lãnh đạo ở trong doanh nghiệp đó, hoặc là những người quản lý cái quỹ đó. Và mô hình chung là họ cũng đã tự mình trở thành một founder in residence. Nghe chia sẻ như này thì đúng là có vẻ như là tất cả các cái thứ mà rủi ro thì là do một cái tổ chức họ sẽ cover cho mình rồi. Và mình sẽ tập trung vào cái việc là phát triển cái ý tưởng, phát triển các cái dự án của mình. Thế thì nếu mà bảo là có ít rủi ro thì những cái rủi ro đấy sẽ là những cái gì đối với cả founder in residence? Nói về rủi ro và lợi ích giữa founder in residence và nhà đầu tư, investor, thì nói về rủi ro trước thì những cái rủi ro cơ bản của một khi khởi nghiệp startup thì thường là những cái rủi ro về tài chính, rủi ro về nhân sự, rủi ro về business, rủi ro về marketing và branding. Thì nếu mà là một founder in residence thì những cái rủi ro này sẽ được giảm tối đa và phần lớn là sẽ được cover bởi các nhà đầu tư. Tôi ví dụ như là về tài chính chẳng hạn, thì như đã nói là bạn là founder nhưng bạn được trả lương. Rồi những cái nhân sự, những cái co-founder cùng với bạn cũng được những nhà đầu tư trả lương. Những cái chi phí vận hành cái dự án đó cũng sẽ được cover. Rồi về nhân sự, về marketing hay là về bất kỳ cái lĩnh vực nào mà cần để khởi nghiệp như vậy thì những cái nhà đầu tư ấy, họ sẽ không ngần ngại để chia sẻ cái nguồn lực đó cho founder in residence. Thì đấy là cái rủi ro nó đã tương đối là được giảm rồi. Và thậm chí là rủi ro theo như tôi đánh giá ấy, giữa hai bên là founder in residence và nhà đầu tư ấy, thì rủi ro phần nhiều hơn dành cho nhà đầu tư chứ không phải là cho founder in residence. Có vẻ như là công việc rất là lý tưởng. Vừa được khởi nghiệp, vừa muốn mình làm được cái gì mà mình thích và mình muốn, nhưng mà lại có một cái backup rất là mạnh đằng sau. Thì qua đây thì tôi cũng rất là muốn qua buổi trò chuyện thì để giới thiệu với các bạn trẻ và nhất là các bạn của Việt Nam Innovator một cái nghề nghiệp mới, và rất có thể nó sẽ là một cái xu hướng nghề nghiệp mới trong tương lai. Trước khi mà chúng ta trao đổi đây thì cũng có nói chuyện về cái việc là nhân sự của công ty là như thế nào, rồi là cái mix hoặc là diversity trong một cái tổ chức của bạn là như thế nào. Thì cũng được biết là có rất là nhiều các bạn Tây, mặc dù là ở Việt Nam nhưng mà các bạn Tây có một cái số lượng, chiếm một cái số lượng rất là đông. Thế thì ở đây thì có thể là Linh chia sẻ tại sao lại sử dụng các cái nguồn lực Tây ở tại Việt Nam, hoặc là những cái xu hướng tại sao INFQ lại chọn đi theo cái hướng vậy. Trong cái thời kỳ dịch Covid thì NFQ có một cái sự tăng trưởng rất là ấn tượng, trên 50%. Thì như bạn đã biết thì cái chuyện là tăng trưởng và thì về cơ bản là sẽ phải tăng trưởng cái về lợi nhuận cũng như là doanh thu. Thì để mà tăng trưởng lợi nhuận doanh thu thì riêng về tăng trưởng lợi nhuận doanh thu thì ngoài cái chuyện là ngành công nghệ thông tin ấy, là một cái ngành ít bị ảnh hưởng trong thời kỳ đại dịch, thì cái câu chuyện về nhân sự để mà tăng cường sản xuất và tăng cường doanh thu thì là một cái câu chuyện là cần phải giải quyết. Thì NFQ như là một người tiên phong để tận dụng một cái nguồn lực mà không mới cũng không cũ. Đó là những bạn expat hay là những bạn nước ngoài đang sinh sống ở Việt Nam và có cái kỹ năng về công nghệ thông tin. Thì với cho NFQ thì không hề giới hạn cái chuyện là tuyển những bạn expat này vào công ty với nhiều đa dạng những cái vai trò khác nhau trong công ty. Tức là trước đây thì mình sẽ luôn thấy được là những bạn expat ở cái vai trò cố vấn cấp cao hay gì thì rất là nhiều ở Việt Nam. Nhưng mà những cái bạn ở những cái vai trò nó gọi là thấp hơn một tí, giống như là những developer hay là những tester hay là những người PM thì rất là hiếm. Thì NFQ hiện giờ thì đang rất là open và mong muốn
tạo được cái môi trường cho các bạn để các bạn có thể làm việc ở Việt Nam. Sẽ không có gì ngạc nhiên khi bạn đến NFQ thì bạn sẽ thấy là rất là nhiều các bạn nước ngoài đang làm việc ở trong văn phòng ở Sài Gòn. Chúng tôi có đến hơn 20% là expat đang làm việc tại các office ở Việt Nam, đến từ rất là nhiều các quốc gia như là Đức, Pháp, Hungary, Australia hay là nhiều những cái đất nước khác. Cái việc mà tuyển dụng với cả thu hút các cái nhân tài dù là Việt Nam hay là nước ngoài, thì cái việc thứ hai mà một cái việc mà rất là đau đớn đối với cả một số các công ty công nghệ là giữ chân hoặc là cái turnover rate. Thì cũng được biết là NFQ là giữ một cái turnover rate rất là thấp. Thì liệu NFQ có những cái bí quyết gì có thể chia sẻ là làm sao giữ được chân các cái gọi là nhân tài của mình ở trong tổ chức? Trước hết phải khẳng định là không có cái bí quyết gì đặc biệt cả. Thì tất cả các công ty đều biết được là cái turnover rate là nguyên nhân của những cái nguyên nhân cơ bản là bao gồm có là cái career path và promotion cho nhân viên ở trong công ty thì nó không được rõ ràng và không được minh bạch. Thứ hai là nói về lương và benefit. Cái thứ ba nữa là về cái môi trường làm việc chuyên nghiệp cũng như là cái văn hóa của doanh nghiệp. Thì đối với NFQ thì luôn đưa ra cái core value của công ty chính là con người, và không lãnh đạo luôn không ngần ngại để đầu tư và tiếp tục luôn đầu tư vào con người. Về nói về cái career path thì chúng tôi có hẳn một đội ngũ chuyên nghiệp để phục vụ làm việc trong cái mục tiêu này. Ví dụ như là có Head of Engineer là người sẽ tư vấn cũng như là giúp đỡ các bạn kỹ sư để tìm ra những cái điểm yếu của các bạn và những cái phương pháp để khắc phục, cũng như là sẽ tạo một cái career path cho các bạn trong tương lai. Có Talent Manager là người sẽ follow và monitor cái quá trình đó rất là sát sao cùng với các bạn để có những cái promotion đúng thời điểm và công bằng nhất có thể. Hơn thế nữa thì ở NFQ cũng đầu tư phát triển một cái hệ thống riêng Talent Management System để phục vụ cho cái mục đích này, để đảm bảo cái sự tự động hóa cũng như là công bằng. Thế thì khi mà bạn đang có một cái đội ngũ rất là đa dạng, nhiều quốc gia khác nhau, nhiều cái skill set khác nhau và nhiều cái background khác nhau, thế thì bây giờ câu hỏi có thể nó hơi tricky một tí, nhưng mà bạn có thể chia sẻ về cái sự khác biệt giữa các cái kỹ sư công nghệ Việt Nam và kỹ sư công nghệ nước ngoài. Thì những cái điểm nào là cái điểm khác biệt và những cái điểm nào thế mạnh của cả hai bên? Về kỹ sư công nghệ ở Việt Nam ấy, thì phải khẳng định là về đầu óc tư duy, về logic cũng như là khả năng coding là không thua kém bất kỳ kỹ sư công nghệ nào ở trên thế giới cả. Ngay cả khi so sánh với những kỹ sư công nghệ ở những cái nước phát triển như là ở Đức, ở Pháp hay là bất kỳ một nước nào cả. Cái vấn đề ở đây vẫn là cái câu chuyện kỹ sư công nghệ ở Việt Nam thì vẫn còn chưa giỏi lắm về cái kỹ năng mềm cũng như là cái sự chuyên nghiệp trong công việc. Thì những cái khuyết điểm này thì nó sẽ được cải thiện rất là nhiều nếu mà khi chúng ta có một cái môi trường làm việc đa văn hóa. Đấy là cái điều mà NFQ hướng tới. Thì khi mà bạn làm việc chung với rất là nhiều các bạn ở khắp mọi nơi trên thế giới thì đầu tiên là bạn sẽ có thể nâng cao được cái khả năng ngoại ngữ của bạn. Rồi sau đó là các bạn đồng nghiệp quốc tế thì luôn luôn có những cái chuyên nghiệp trong công việc, và từ đó nó sẽ tạo ra cái tiền đề chuyên nghiệp hóa cho những kỹ sư Việt Nam. Khi mà nói về cái việc mà trong thời gian Covid thì đa số các cái doanh nghiệp mà khi mà xem lại các cái tình huống lúc đó thì họ sẽ thu hẹp hoạt động này,
họ sẽ giảm bớt chi phí này, nhưng mà lại NFQ lúc ấy lại tăng trưởng một cách rất là kinh khủng và lại mở thêm các cái văn phòng khác nhau. Thế thì ví dụ như kiểu nếu mà ở góc độ của bạn thì bạn đánh giá về một cái thị trường lao động trước đi. Bây giờ là một là thị trường lao động, hai là cái skill set mà có trên thị trường, thì bạn đánh giá như thế nào về tổng thể cái thị trường lao động Việt Nam? Trước hết là phải nói là thị trường lao động trong ngành công nghệ thông tin ở Việt Nam trong những năm dịch vừa rồi và sau, sắp tới là sẽ sau dịch, thì có những cái biến động và có những cái thay đổi rất là lớn. Thay đổi về cái nhu cầu tuyển dụng của các công ty, và cả thay đổi về cái mong muốn tìm việc của những người lao động. Ví dụ như là nói đến câu chuyện làm việc tại nhà, thì đại dịch thì tất cả mọi người đều phải làm việc tại nhà. Thì đâu đó thì sau dịch thì mọi người cũng đã rất quen dần với làm việc tại nhà. Còn những cái sự thay đổi khác nữa là những cái sự thay đổi về chi phí về lương. Thì thị trường lao động hiện giờ thì cái chi phí lương mà nhất là ở Sài Gòn thì là tương đối là cao. Thì hai cái này nó gộp lại thì nó sẽ tạo nên một cái xu hướng mới. Tôi tạm gọi nó là hoãn nam tiến. Bởi vì trước đây thì mình luôn biết được là các bạn kỹ sư ở tất cả những cái thành phố khác thì luôn hướng tới nam tiến về Sài Gòn. Bởi vì Sài Gòn có những cái cơ hội của những cái công ty công nghệ đa quốc gia hoặc là quốc tế, cộng với đó là những cái mức trả lương rất là hấp dẫn. Thế nhưng mà như đã nói thì với những cái thay đổi về chuyện học làm việc ở tại nhà, thì đâu đó thì những nhà tuyển dụng ở Sài Gòn là sẵn sàng là có thể đưa những cái opportunity đấy cho những người làm việc tại nhà mà vẫn có những cái cơ hội về lương bổng là tương đương. Vậy thì họ cũng gần như không còn cái lý do gì để chuyển từ những cái thành phố mà họ đang sinh sống, có gia đình ở đó, về Sài Gòn, một thành phố là được gọi là đắt đỏ, để mà làm việc mà vẫn luôn có được cái benefit cũng như là cái mức lương là tương đương. Thế thì khi mà nói về cái việc phát triển và mở văn phòng và bắt đầu đi tuyển dụng ấy, thì cũng đi theo một cái hướng là Sài Gòn trước, xong rồi đến Cần Thơ, rồi là Đà Nẵng, rồi sắp tới là Hà Nội. Thì nó có một cái logic gì trong cái việc là mở sai ở đâu, hoặc là đi theo hướng nào, hoặc là mở thành phố nào, thì nó có những cái logic gì đằng sau? Mở cái office hay là cái development center ở đâu ấy, nó phải tùy thuộc vào cái chiến lược và cái đối tượng lao động mà mình muốn nhắm tới. Ví dụ như là ở Sài Gòn thì là rõ rồi, nó sẽ là headquarter, là trung tâm của lao động. Sau đó thì sẽ nhìn tới Đà Nẵng, cũng là một nơi có rất là nhiều trường đại học, có một số lượng các bạn trẻ lớn. Đó cũng là một cái development center trong tương lai. Còn với Cần Thơ chẳng hạn, thì target sẽ nhắm tới luôn là những bạn đang còn ngồi trên ghế nhà trường, tức là đang học đại học, để mà mình có thể có được những cái đội ngũ kế cận sau này, tức là gọi là fresher. Thì công ty cũng sẽ luôn có những cái program tương ứng với từng location. Ví dụ như là ở Cần Thơ sẽ tập trung vào fresher program, ở Đà Nẵng sẽ tập trung vào career path để develop các bạn lên những cái level cao hơn. Còn ở Sài Gòn thì dĩ nhiên là sẽ vẫn tiếp tục làm việc và giữ cái chuyên nghiệp và chất lượng như là bây giờ đang có. Nếu mà chúng ta quay trở lại về cái việc là tăng trưởng của công ty trong đại dịch, thì rất là nhiều công ty đang cần phải lưu ý đến cái việc là chúng ta phải duy trì được cái cash flow, đảm bảo được, manage được cái cash flow của mình này, rồi là bắt đầu sẽ cắt giảm chi tiêu, rồi là rất là nhiều các cái biện pháp để làm sao mà mình đề phòng để cho cái tổ chức mình đủ sức khỏe để vượt qua được Covid. Tuy nhiên ở đây thì có vẻ như là NFQ là lại đầu tư nhiều hơn, mở rộng nhiều hơn, lại tăng trưởng nhiều hơn, lại phình ra nhiều hơn. Thế thì những đâu là cái yếu tố hoặc là những lại bí quyết, chúng ta lại có thể quay lại cái bí quyết là ở đâu có cái bí quyết là gì để NFQ có thể tăng trưởng như vậy được?
Thì đại dịch thì vẫn luôn là cái câu chuyện là không mong muốn và để lại những hậu quả. Thế nhưng mà trong cái nguy thì luôn có cái cơ. Thì cơ ở đây chính là những cái cơ hội. Thì NFQ nhìn cái cơ hội đó theo cái hướng là sẽ là cái cơ hội để mà mình sẽ rút ngắn cái khoảng cách với những công ty lớn trong ngành công nghệ. Và cũng là lợi dụng những cái định hướng tiên phong về cái chuyện sử dụng cái nguồn lao động là những bạn nước ngoài ở Việt Nam. Nhìn xa hơn nữa thì NFQ rất là mong muốn là sẽ phát triển và đa dạng hóa cái cộng đồng người nước ngoài làm công nghệ thông tin ở Việt Nam. Thì trước đây thì mình vẫn luôn được các bạn đồng nghiệp cũ ở bên Đức chia sẻ là các bạn rất là mong muốn được về Việt Nam để trải nghiệm sống, để du lịch. Nhưng mà còn mong muốn hơn nữa là được trải nghiệm lâu hơn và được làm việc ở Việt Nam. Thế nhưng đâu đó thì đối với các bạn expat ở Việt Nam thì về Việt Nam thì vẫn luôn có một cái có concern để khi tìm việc là cái môi trường liệu nó có quốc tế không, có đa dạng không, và nó có chuyên nghiệp không. Thì với cái sự mong muốn về phát triển cái cộng đồng lao động nước ngoài trong ngành công nghệ thông tin ở Việt Nam như là NFQ đang làm, thì nó sẽ mong muốn là tạo ra một cái điểm đến trong bản đồ công nghệ thông tin của thế giới là Việt Nam, để thu hút những người làm công nghệ về Việt Nam làm việc, trải nghiệm cuộc sống lâu dài. Ở đây thì khi mà chúng ta trước khi buổi nói chuyện trao đổi này thì cũng còn nói về cái việc là NFQ làm cái gì và đang hướng tới phục vụ và là các cái công ty vừa là công ty lớn nhưng mà đồng thời cũng là các cái startup trong các cái giai đoạn là Series A, Series B. Thế thì bạn có thể chia sẻ về cái việc là trước đây thì chúng ta cùng ngồi cùng một chỗ và cùng một văn phòng và phục vụ khách hàng lớn là chính, các corporate nó lâu đời và nhiều tiền. Nhưng mà làm với cả một ông startup và trong giai đoạn Series A hoặc Series B thì nó không phải là quá bền vững, cứ nói là không bền vững lắm đi. Thế thì nó có sự khác biệt gì khi mà làm việc với cả corporate lớn và startup trong giai đoạn A hoặc B? Đầu tiên là làm việc với startup thì chúng ta luôn không được coi mình là một gia công phần mềm, mà phải luôn coi mình là một partner của startup. Thì đòi hỏi cái kỹ năng của những nhân sự ở trong công ty là phải có kỹ năng về tư vấn. Thì đấy là cái sự khác biệt. Và cái tiêu chí khi mà chúng tôi muốn tuyển những cái nhân sự luôn là những cái tiêu chí đầu tiên, đó là khả năng về soft skill, khả năng về ngôn ngữ. Còn đối với những cái khả năng về hard skill thì chúng tôi luôn tin là những cái đội ngũ chuyên biệt của chúng tôi sẽ có thể giúp các bạn về những cái career path cũng như là những improve tất cả những cái skill, hard skill mà các bạn cần. Bây giờ bạn đang được phụ trách và chịu trách nhiệm cho một cái việc là phát triển một cái site ở tại Hà Nội, nghĩa là mình được quay trở lại Hà Nội, đúng không? Thế thì nói về các cái gọi là rất là positive rồi, thì bây giờ cái việc mà những cái khó khăn gì bạn đang gặp phải khi mà cần xây dựng một cái đội ngũ từ cái greenfield, nghĩa là từ số 0 lên, thì bạn gặp những cái khó khăn gì? Thị trường lao động ở Hà Nội và thị trường lao động về ngành công nghệ thông tin ở Hà Nội thì rất là khác biệt so với các bạn thị trường lao động ở thành phố Hồ Chí Minh cũng như là những nơi khác. Đầu tiên, cái khó khăn đầu tiên chúng tôi thấy là những kỹ sư phần mềm ở Hà Nội thì thường là không active lắm ở trên các cái kênh để tuyển dụng thông thường, giống như là ở trên LinkedIn hay là ở trên IT Việc. Thì cái duy nhất mà có thể approach được các bạn thì phần lớn sẽ là những cái networking, những cái sự quen biết nội bộ. Thì để mà có thể phát triển được ở thị trường Hà Nội thì tôi tin là mình cần phải có những cái, đầu tiên là phải có những cái người ở local, những người hiểu Hà Nội, và sau đó phải cần những cái nhân sự đã có những cái kinh nghiệm và làm việc rất là lâu
ở cái Hà Nội, và họ sẽ có những cái networking có thể giúp mình phát triển nhanh hơn được. Nếu mà về tương lai xa hơn một chút thì hiện tại là cái site ở Hà Nội đang bắt đầu mở, và dự kiến của bạn, cái plan của bạn là sẽ grow ở tốc độ như thế nào, tuyển những cái kiểu người như thế nào, và cái healthy mix giữa cái expat với cả local thì nó như thế nào cho nó phù hợp nhất? Hiện giờ thì chúng tôi cũng đang rất là cẩn thận khi bước chân vào phát triển thị trường Hà Nội. Đầu tiên thì sẽ đặt ra những cái milestone khiêm tốn. Ví dụ như là trong năm đầu tiên thì khoảng từ 5, 10, 30 cho đến 50 rồi đến 100. Nhưng mà qua từng cái milestone thì sẽ xem xét lại, xem cái phản ứng của thị trường cũng như là phản ứng của thị trường lao động, cũng như là những cái kế hoạch chi phí. Rồi sau đó thì sẽ adjust lại cái kế hoạch này, giống như là cái cách thức làm việc là agile. Khi mà bạn bây giờ đang trong cái quá trình là phỏng vấn nhiều người rồi là trò chuyện với cả nhiều cái đối tượng khác nhau ấy, thì bạn sẽ có những cái yếu tố gì mà bạn sẽ để ý, đánh giá và observe, và những cái yếu tố gì mà nó là critical là không nhận, nếu mà có những cái bản chất, tính chất hoặc là tố chất gì đó mà không nhận? Đối với mình thì quan trọng nhất của một người kỹ sư công nghệ thông tin thì vẫn là, đầu tiên là thái độ làm việc chuyên nghiệp. Thứ nhất là chúng ta phải luôn là một người chuyên nghiệp. Sau đó là đến cái tinh thần cầu tiến. Rồi đối với mình thì những cái kỹ năng cứng hoặc là những cái hiểu biết về những cái công nghệ nói chung thì đều có thể được giúp đỡ, được phát triển bởi những cái công ty có những cái chính sách phát triển. Nhưng mà con người thì rất là khó có thể thay đổi được. Thì mình luôn ưu tiên những bạn có cái tinh thần làm việc chuyên nghiệp và tinh thần cầu tiến. Ngoài cái đấy ra thì ví dụ như kiểu là ngôn ngữ này, ví dụ như kiểu là sự hiểu biết về văn hóa xã hội này, thì liệu bên bạn là có quan tâm hoặc là có để ý đến cái phần này không? Cái đấy thì chắc chắn là một trong những cái yếu tố cũng là rất là quan trọng. Bởi vì là khi mà bạn vào một cái công ty rất là quốc tế, rất là đa văn hóa như vậy, thì đòi hỏi là bạn phải hòa nhập được vào với công ty đầu tiên đã, trước khi bạn làm bất kỳ một công việc nào. Thì những cái người mà đầu tiên là ví dụ như là những người đã từng làm việc hoặc là đã từng học tập ở nước ngoài, thì họ sẽ có những cái sự adapt với cả cái văn hóa công ty rất là nhanh hơn. Còn đối với những người mà từ trước đến giờ vẫn làm việc rất là nhiều và học tập cũng chỉ ở Việt Nam, thì cái này thì cần phải đánh giá rất là kỹ trong quá trình phỏng vấn cũng như là quá trình thử việc. Nhưng mà thường thì tôi vẫn luôn thấy được là người Việt Nam chúng ta thì luôn có một cái khả năng ứng biến cũng như khả năng thay đổi rất là tuyệt vời. Thì nhất là các bạn trẻ hiện nay rất là năng động. Cho nên là tôi nghĩ đấy cũng không phải là những cái vấn đề quá khó. Bây giờ chúng ta đang đến một cái việc là bạn đang nói về những người đã học tập sinh sống ở nước ngoài. Theo cái view của bạn thì là bạn đang đánh giá như thế nào cái sự khác biệt chính giữa người Việt Nam sinh sống học tập ở nước ngoài so với cả những người Việt Nam chỉ ở Việt Nam không? Thì nó sẽ có những sự khác biệt gì? Sự khác biệt lớn nhất nó vẫn là cái open mindset. Tức là ở Việt Nam thì nó sẽ có một cái hệ thống giáo dục là tương đối là còn phải đổi mới nhiều hơn nữa. Thì hệ thống giáo dục này thì được dựa trên nho giáo. Vậy tức là thầy giáo hoặc là những người chỉ mình nói cái gì thì thường là phải là đúng. Thì đâu đó thì với cái việc như vậy nó sẽ không thể khiến cho những cái người học tập có thể think out of the box, tức là nghĩ ngoài ra những cái đã được hướng dẫn. Còn ngược lại cái hệ thống giáo dục ở bên nước ngoài ấy, họ lại khuyến khích cho mình để có thể lúc nào cũng là không đi theo một cái lối mòn mà có thể nghĩ ra được nhiều hơn thế nữa, phát triển nhiều hơn thế nữa. Thế là cái sự khác biệt rất là lớn. Ok, đúng rồi, đồng ý. Thế thì bây giờ khi mà bây giờ hiện nay thì cũng để ý rất là nhiều bạn vẫn đang muốn đi du học ở nước ngoài, vẫn muốn có một cái bằng quốc tế, rồi bằng ở Mỹ, Anh, Úc, Nhật, Hàn Quốc các kiểu. Thì
Nếu mà là bạn khuyên cho những bạn hiện tại đang sống ở nước ngoài chẳng hạn, thì bạn sẽ khuyên gì, nên ở lại làm việc và sau đấy quay lại Việt Nam, hay là học xong quay lại Việt Nam, hay là những lời khuyên gì bạn sẽ gửi gắm đến các bạn? Đối với những bạn mà đang muốn đi ra nước ngoài để học tập, thì hiện giờ mình khuyên là vẫn nên đi để trải nghiệm. Đầu tiên là trải nghiệm về văn hóa, sau đó là được tiếp thu những cái kiến thức, những cái nền giáo dục của nước ngoài, nhiều nước khác nhau, thì nên đi. Sau đó thì nên có những cái trải nghiệm thực tế về công việc, rồi lúc đó thì hẵng về Việt Nam. Còn đối với những cái bạn đang ở nước ngoài thì mình có lời khuyên là đã có những cái kinh nghiệm và có những cái trải nghiệm đấy rồi thì nên về lại Việt Nam. Giống như cái lý do mà mình về, đó là hãy bước ra khỏi cái sự yên bình, và hãy nhất là các bạn trẻ hãy đối mặt với những cái thử thách, bởi vì những cái thử thách sẽ giúp cho mình trở nên trưởng thành hơn và trở nên là giỏi hơn trong cái sự nghiệp và phục vụ cho cái sự nghiệp của mình sau này. Ngày xưa thì bạn học ở bên Đức và làm việc ở bên Đức, thì khi mà tôi cũng ở bên Đức khoảng vài năm thì cũng nhận ra thấy là họ là một cái dân tộc rất là kỹ tính, rất là cẩn thận, và có một cái gọi là rất là strict trong các cái gọi là các cái hành động hàng ngày. Thế thì khi mà bạn học ở đấy và làm việc ở đấy thì có thể bạn có 3 điều gì mà chia sẻ đây là 3 điều học được và sử dụng và áp dụng đến tận hôm nay? Điều mình thích và luôn giữ như là một cái mindset sau cái quá trình mình học tập ở Đức và mình mang về Việt Nam để thực hành nó. Cái đầu tiên là cái sự chính xác. Người Đức là luôn nổi tiếng với cái sự chính xác. Thứ hai là về chất lượng. Tức là không vì thời gian quá gấp hay là không vì những vấn đề về tiền bạc, cái budget finance, mà mình sẽ làm giảm đi cái chất lượng. Và thứ ba nữa là luôn cởi mở, open với những cái ý kiến xung quanh. Đó là cái sự chuyên nghiệp trong công việc. Trước đây thì khi mà nói chuyện với cả một số các bạn founder này, với cả một số các cái lãnh đạo của tập đoàn lớn này, thì tôi cũng chưa được có cơ hội hỏi, nhưng mà có thể hỏi bạn xem là cái type of leadership của bạn là như thế nào? Mình thì vẫn chưa phải là một lãnh đạo lớn và cũng chưa quản lý những cái công ty quá lớn, vẫn còn ở medium size. Nhưng mà theo cái quan điểm cá nhân của mình ấy, thì cái leadership ấy, luôn là supportive, servant leadership, tức là phục vụ và tạo cái freedom cho cái người mình làm việc cùng. Cái việc hai cái đầu thì đồng ý rồi, nhưng mà cái số 3 thì có thể là phải hỏi lại một tí, xem làm chính xác một tí, là thường thì Việt Nam cũng có cái văn hóa là nhiều freedom quá thì đôi khi sẽ bị lợi dụng. Thế thì bạn đã gặp cái trường hợp kiểu như thế chưa, là cho họ tạo môi trường cho họ, tạo điều kiện cho họ, nhưng mà họ lại lợi dụng cái freedom đấy của họ? Thì mình nghĩ là họ đang hơi nhầm giữa freedom. Có những cái freedom là không có cái rule nào, nhưng mà trong công việc thì nó thường là freedom trong những cái rule nhất định của những cái tổ chức. Thì khi mà mình nói là freedom ở ngoài cái rule đó thì nó sẽ là những cái gì đấy rất là negative. Và cái đó thì nên tránh. Còn freedom ở trong những cái rule của những tổ chức thì nó là những cái sáng tạo, là những cái phát triển và đóng góp được cho cái tổ chức và công ty của mình. Thì cái này nên làm. Ok, rồi. Trước khi ta kết thúc thì có thể bạn chia sẻ về một cái việc là trong thời gian 3 năm tới thì bạn sẽ có những cái target, những cái mục tiêu gì chính, kể cả là công việc, kể cả cá nhân, thì có thể bạn chia sẻ những cái target gì là những cái target chính mà bạn sẽ hướng tới? Cái target chính của mình và cũng là cái mà mình mong, cái vision của mình khi mà mình từ nước ngoài trở về Việt Nam, đó chính là làm sao cho các bạn kỹ sư công nghệ ở Việt Nam có những cái nền tảng và có những cái kỹ năng, nhất là những kỹ năng mềm, để có thể nâng cái tầm của mình lên thành một cái tầm của
thế giới. Thì đấy là cái mà mình rất là mong muốn có thể làm được. Cho nên là đối với những cái những công ty mà mình đã làm việc, mình luôn đưa cái vision đó cho các ban lãnh đạo và tạo ra những cái chương trình và những cái dự án để làm thế nào để có thể thực hiện được cái ý tưởng đó. Còn target gì ngoài cái việc đấy nữa không? Target thì dĩ nhiên là nó sẽ dựa vào KPI của công ty đưa cho một founder in residence rồi. Thì luôn luôn có những cái các target nhất định, hoặc là nhưng mà đối với mình thì mình nghĩ là target thì một cách nào đó thì mình cũng sẽ đều phải hoàn thành nó thôi. Nhưng mà dù target nó là cái gì thì cái vision vẫn luôn phải giữ được. Ok. Rồi, rất cảm ơn Linh. Xin cảm ơn Miro, cảm ơn chương trình. Với hệ sinh thái chăm sóc sức khỏe toàn diện, GeoHealth tích hợp công nghệ tối ưu hóa trải nghiệm thăm khám từ trực tuyến đến trực tiếp, giúp khách hàng dễ dàng tiếp cận dịch vụ chất lượng với chi phí hợp lý. Phòng khám thông minh GeoHealth sở hữu đầy đủ năng lực của một phòng khám đa khoa với đội ngũ bác sĩ giỏi và trang thiết bị hiện đại, mang đến trải nghiệm chăm sóc sức khỏe ưu việt. GeoHealth đang tiến gần với mục tiêu mở rộng hệ thống phòng khám toàn quốc với số vốn đầu tư lên đến 20 triệu đô từ vòng gọi vốn Series B.